Ôi trời, ăn uống rất mát mẻ. Ở nhà hàng phục vụ ăn uống luôn nè. Ôi trời, để ăn uống chơi bời. Bên này sống với thiên nhiên, ruộng bậc thang, hồ cá. Này khu vui chơi cho chị em, em bé đang chơi. Này khu khách sạn ngủ qua đây, khu khách sạn này khu khách sạn bãi xe.